chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với một chủ đề về làm YouTube, và có thể nói rằng một trong những mốc hết sức quan trọng đối với các bạn anh em làm YouTube đó chính là cái mốc 100.000 sub, là mốc mà chúng ta có thể nói rằng bắt đầu chính thức đi vào cái việc mà làm YouTube chuyên nghiệp, pro, nói chung là được cấp chứng chỉ. Và có vấn đề đó là cái vấn đề về nhận nút bạc. Và nay mình sẽ chia sẻ một chút cái kinh nghiệm của mình về việc nhận nút bạc YouTube. Ok. Thông thường thì những em mới khi mà đạt đến cái mức 100.000 sub thì thường cái tâm trạng chung của mọi người đều rất là vui. Và từ cái thời điểm mà trước khi đạt được đủ 100.000 sub, tức là tầm khoảng là 99.000 sub chẳng hạn, thì nói chung cái cảm giác khi mà chỉ chuẩn bị chúng ta đạt được cái mốc 1.000 sub, đúng rồi, 100.000 sub, thì nó nói chung là ai cũng thế thôi, sẽ có một cảm giác là nó cứ hồi hộp này, vừa vui vừa lo, rồi nói chung là nó rất nhiều cái tâm trạng đan xen. Và một trong những cái mà anh em hay gặp nhất đó chính là khi mà chúng ta đã đạt được 100.000 sub rồi, nhưng mà rất nhiều cái trường hợp anh em là không nhận được cái mail thông báo của YouTube, hay là chúng ta không nhận được cái thông báo về cái việc mà nhận nút bạc. Và rất nhiều người cũng sẽ lo lắng về cái vấn đề này. Và trong video ngày nay thì mình sẽ chia sẻ anh em một chút kinh nghiệm về cái việc mà chúng ta đòi nút bạc, chính xác là đòi nút bạc luôn. Thông thường khi anh em đã đạt được cái mốc là 100.000 sub thì theo cái thông lệ của YouTube thì thường sẽ khoảng một tháng sau, tầm một tháng sau thì chúng ta mới có được một cái thông báo nó hiện lên ngay trên kênh ấy, là nó sẽ cung cấp cho chúng ta một cái mã để đổi thưởng, chính xác là cái mã để đổi thưởng. Và nó sẽ ra một cái trang web để chúng ta đánh cái code mà nó cung cấp đó, và chúng ta điền các cái thông tin về tên tên chúng ta sẽ nhận thưởng này, và địa chỉ và những cái lộ trình chuyển hàng. Đó là cái vấn đề mà đó là sau một tháng. Tuy nhiên thường nếu chúng ta đã đạt được 100.000 sub rồi, và thông thường khi anh em đã đạt được 100.000 sub rồi, hoặc là 100.00123 lẻ gì đấy, thì thường là rất là muốn có nút bạc ngay. Thì theo cái lời khuyên của mình, tốt nhất các bạn để khoảng sau đó 1-2 hôm hãng order. Thì cách order thì mình cũng sẽ chia sẻ luôn như này. Thì chúng ta sẽ gửi một cái mail đến cho nhóm hỗ trợ của YouTube, đó là Creator Support đó. Rồi đây thì mình sẽ lấy luôn cái chuột bạch ở kênh của mình. Kênh này thì cũng mới được 100.000 sub vào tháng trước, nhưng mà mãi gần tháng 6 thì mình mới order, cũng tới lâu, cũng phải do Covid thì cái thời gian nó cũng lâu, nên là mình chủ động mình sẽ đòi luôn. Thì cú pháp để đòi như sau: anh em soạn cho mình một cái thư đến cái email này, creator-support@youtube.com. Đấy, anh em gửi một cái mail đến cái này. Đấy, chúng ta sẽ gửi mail đến cái này để yêu cầu. Và nội dung thì subject anh em để cho mình cái subject như này: xin nhận phần thưởng sáng tạo kênh YouTube ABCXZ. Kênh này thì các bạn để tên kênh của các bạn. Rồi, còn cái phần content nội dung thì các bạn hãy soạn cho mình cái mẫu như này. Cái này nói chung là cú pháp chung của hết anh em order đều đặt: chào đội ngũ hỗ trợ YouTube, hoặc là chào YouTube team. Vừa qua kênh mình đã đủ điều kiện để nhận nút bạc phần thưởng của người sáng tạo. Đấy, có thể ghi thế thôi. Và các bạn đề cho mình cái name channel, tức là tên kênh của các bạn là kênh gì, ABCZ. Và cái phần tiếp theo chúng ta để link của channel. Link của channel như nào thì anh em kích chuột phải vào kênh copy link ấy, đó, ra cái này. Và đã đạt được một mốc 100.000 sub thời điểm nó nhiều đấy. Và cái nội dung mình yêu cầu đã đến nay thì mình chưa nhận được thông báo nhận nút bạc, mong các bạn hỗ trợ nhanh chóng để mình có thể nhận được phần thưởng. Đó. Cái này thì tùy anh em có thể viết thêm, đến đây là có thể dừng được rồi. Và dưới thì các bạn ghi có thể là thanh hoặc là cảm ơn. Và thông thường sau khoảng 1-2 phút thì các bạn sẽ nhận được một cái mail này. Tất nhiên là cái mail này là mail tự động thôi. Chào bạn, cảm ơn các bạn đã liên hệ với nhóm người sáng tạo của YouTube. Hiện đã có chút thay đổi về phương thức hỗ trợ. Cái này không quan tâm. Đại khái nó sẽ gửi cho mình cái mail này. Và nếu mà thông thường thì nó sẽ mất khoảng 1-2 ngày, tùy nhá, nhanh hay chậm. Thì nó sẽ gửi cho mình một cái nội dung phản hồi lại là
đã tiếp nhận yêu cầu của bạn và nó sẽ kiểm tra các kiểu đó. Còn nếu không thì mình sẽ sử dụng một cái phương pháp này, đó là phương pháp chat trực tiếp với support đó. Còn không thì một cách nữa là chúng ta sẽ chat trực tiếp ở đây, các bạn nhìn thấy không? Sẽ có một nhóm chat trực tiếp 24/7 bằng tiếng Anh và tiếng Tây Ban Nha. Cũng có ở tiếng Việt, nhưng mà tiếng Việt thì nó chỉ hỗ trợ vào chủ nhật đến thứ mấy giờ thôi. Đây các bạn có thể ấn vào đây này. Đó. Đấy, các bạn vào đây. Đấy, nó sẽ ra này. Đó. Đấy, ở đây này. Khung giờ nhất định này. Đó. Đấy, các bạn ấn vào cái khung giờ nhất định này thì nó sẽ ra chúng ta hai hình thức, một là chat này. Đó. Hai là các bạn có thể contact bằng email ở đây. Đó. Thường mình sẽ sử dụng cái phương pháp chat, nó sẽ cho to ra. Phương pháp chat nó sẽ nhanh hơn. Đấy, ví dụ như các bạn chat với Việt Nam này, có cả ngôn ngữ của Việt Nam này. Đấy. Việt Nam sẽ làm việc từ chủ nhật đến thứ năm và từ 5 giờ chiều đến 2 giờ sáng thôi. Đó. Đấy. Ví dụ mình chỉ chọn chat bằng tiếng Việt xem nào. Như vậy đây tiếng Việt thì nó không chat được anh em ạ. Cái giờ này nó không hỗ trợ người Việt đó. Tại vì thứ nhất có hai lý do. Thứ nhất nó có khung giờ làm việc của bên YouTube. Và thứ hai là cái đợt mình làm video này thì là tầm tháng 6 năm 2020 thì đang dịch Covid. Nên là cái nhân sự của YouTube nó cũng cắt giảm khá là nhiều. Nên cái đường support thì nó cũng 24/7 như trước rồi. Ở đây thì mình cũng đã có chat với một ông rồi. Đây, mình có chat với một ông tên là Angelo. Đấy, các bạn ấn vào tiếng Anh thôi. Đây, bây giờ các bạn ấn vào đây này. Các bạn ấn vào cái phần này này. Đây, mở lại nhá. Các bạn mở lại cái mail ấy. Đó. Gọi là khung giờ nhất định này. Đấy, khung giờ nhất định xong rồi chúng ta chọn phần chọn tin nhắn này. Rồi các bạn trò chuyện bằng tiếng Anh. Tiếng Anh thì sẽ hỗ trợ 24/7, lúc nào có người trực. Đó, thì Tây Ban Nha thế. Còn tiếng Việt thì phải chờ từ thứ hai đến thứ sáu và từ 7 giờ sáng đến 4 giờ chiều giờ Việt Nam nhá. Còn tối muộn thì chat là không ai phản hồi đâu. Rồi, đây mình chat với hạn tiếng Tây cơ. Đấy thì các bạn chỉ cần paste cái link các bạn vào chỗ này, cần hỗ trợ gì. Đây ví dụ một cuộc mình chat tiếng Anh cho bắt. Chat với một nhân viên tên là Angelo. Ông này có nhắn tin là thank you for contact YouTube creator support. You are now chatting with Angelo. How can I help you today? Angelo Haje. Đại khái ông này thông báo là ông ấy là cảm ơn đã contact với đội support này và bạn đang chat với Angelo. Mình có thể giúp gì? Rồi, mình phang luôn. Hi you, I need support. My channel get 1000 sub. Ông này ông sẽ xúa rồi thế á. How I can help you today? Tôi có thể giúp gì bạn? Sau khi mình nói 1000 sub, 100.000 sub nó lại bảo that's really great, congratulations for reaching incredible milestone. Cái là tuyệt vời, khen đều mình đấy. Rồi, và vấn đề luôn đây, but đây 1000 sub này, but I can don't reply mail from work. Chứ tôi không nhận được cái phần thưởng về silver button là nút bạc để các bạn thế này. Rồi, can you help me check it? Thank you. Đó. Rồi thằng này nó sẽ bảo là nó sẽ nó hiểu và nó cảm thông với những cái nỗi mong chờ của những người sáng tạo về đợt phần thưởng và nó sẽ rất vui nó kiểm tra cho mình. Ở đây mình có nói thêm là tao có gửi cho mày một cái mail, so I send a mail to this issue to team can check. Tức mình gửi, nói chung mình gửi cái mail xong thì nó mới ra cái group chat này này. Mình nhấn vào rồi nó sẽ bảo là ở đây chat với tôi thôi, tôi có thể check cái vấn đề này. Just stay on chat with me so I could check it for you. Đó. Rồi bạn được chào đón. Nó bảo luôn là nó sẽ phải chờ từ 2 đến 4 phút để nó check. Mình bảo ok. Thằng này nó bảo cảm ơn. Sau đó khoảng 3 phút nó sợ mình out mất ấy, thì nó sẽ hỏi là còn ở đấy không. Tất nhiên là bố mẹ vẫn đang ở đây chờ rồi. Yes, thank you. Rồi. Nó ghi là almost đang check-in ra, mọi thứ vẫn đang kiểm tra. Bạn có phiền gì không? Ok. Rồi, cảm ơn để đợi rồi. Đây, tôi rất cảm ơn về cái sự hợp tác của bạn đấy. Rồi, nó lại nhắc lại bài cũ là on again.
tôi rất xin một lần nữa chúc mừng bạn vì đã đạt được cái thành tích trên channel của mình. Bình thường mà. Rồi. Just handsome, tức là rất tuyệt vời. Rồi. Bây giờ những việc đây nó nhắn thêm này. Here, what I can do. Đây, ở đây tôi có thể gửi cho bạn một cái sim button tới nói chung là nó sẽ gửi cái yêu cầu mà ghét các bạn tới team mà chuyên gọi là trả phần thưởng ấy. Đó, cái là team chuyên làm việc bạc. Rồi, nó sẽ nói là cái team đấy nó sẽ nhận thông tin của mình và nó sẽ phản hồi lại khoảng vài ngày. Đó. Và nó cũng sẽ gửi cho mình một cái thông tin về cái lộ trình. Nó gửi cho mình một cái mail về của cái admin của kênh. Tất nhiên là mình admin rồi, tức là người quản trị của kênh đấy, về những gì mà chúng ta đã trao đổi hôm nay. Mail đã phải thành công rồi. Và nó sẽ gửi mail này không phải gửi ngay mà trong vòng 24 giờ. Rồi. Tại cái này nó cũng là team của chúng tôi sẽ mất một thời gian để xem lại cái yêu cầu của bạn, xem là có phù hợp không cái gì đấy. Đấy. Rồi. Sau đó thì nó cũng sẽ khá là nó cũng sẽ follow cái kênh này, sẽ theo dõi cái cùng mình. Đó. Và đừng lo lắng gì, nó cũng sẽ để mắt để nó nick thôi chứ. Còn nó chat xong nó biết hết nhiệm vụ nó online nó đi theo dõi cái vì mất thời gian. Thằng này nghỉ hết ca thằng khác vào đấy thôi. Rồi sau đại khái nó hỏi thêm là nó rất vui chat mình ngày hôm nay. Nói chung tiếng Anh chat một cái thằng này nó basic lắm. Anh em có thể nếu mà kém quá thì mình có thể dùng Google Chat, vừa chat vừa Google dịch này. Còn này nó nói mấy câu cơ bản cứ yes hello là được, không có gì đâu. Rồi xong rồi nó còn hỏi thêm gì không, rồi nó sẽ chốt một câu như này rồi nó sẽ đóng cái chat của mình. Nó nói về Covid-19 là nói chung mọi người cũng đang cố gắng ấy. Nó sẽ nói chung cái này nó xa xao lắm. Rồi và sau khi chat với Angelo xong thì đến khoảng là có phải tầm mấy tiếng sau thì Angelo có gửi cho mình một cái mail như này. Nói chung là cái mail này để gọi là xác thực lại là hai thằng đã chat với nhau. Rồi, hi Jay, thanks for chatting with me today. I sent you this email to refer to our chat earlier. Đại khái là nó cảm ơn mình vì đã trò chuyện ngày hôm qua và nó gửi một cái mail này để xác thực lại là cái vấn đề mà chúng ta đã trao đổi ngày hôm qua đó ở với Angelo rồi. Và đại khái nó cũng biết là mình đang rất mong cái gì ấy. Và lại một lần nữa thì nó lại cảm ơn và chúc mừng rồi. Đại khái là nó có thông tin thì nó sẽ báo lại cho mình. Đấy hết rồi. Và ngoài ra thì nó có cho mình một cái link có thể xem đại khái là có cái hướng dẫn mẫu về cái phần gọi là nhận phần thưởng từ creator người sáng tạo. Đó. Và có câu hỏi gì thì có thể trao đổi lại với nó. Tất nhiên là cái mail mình phản hồi lại cũng chỉ là cảm ơn và mày gửi nhanh thông tin cho tao thì tao mong lại như vậy. Và ngày hôm sau thì mình nhận được một cái mail nữa lại của một người khác, đó là của Zana. Nói chung bọn này nó cùng team với nhau, cùng là team Creator Support. Thằng kia nó chắc nó nghỉ, nó trực một ngày, hôm sau thì nó đẩy cho người khác. Đó. Hoặc là theo mình hiểu thì Zana này có thể là ở bên team Reward, tức là cái team mà chuyên kiểm tra cái phần gọi là trao thưởng ấy. Còn cái ông Angelo này là ông bên tiếp nhận support rồi, những ý kiến phản hồi thì nó đẩy escalate, tức là nó chuyển cho ông bà, không biết ông cái bà Zana này. Và Zana này thì nó bảo là nó nhận được cái phản hồi từ Angelo và nó sẽ tiếp tục hỗ trợ mình, và khi có thông tin mới thì nó sẽ update cho mình. Đó. Và đây thì sau một cái thời gian không phải mất khoảng một hôm nữa thì nó gửi cho mình một cái code. Anh em lưu cái code này. Cái code này giúp để chúng ta có thể đổi thưởng. Và chúng ta sẽ ấn vào cái link Creator Work đây, cái link này để chúng ta sẽ đổi thưởng. Đó. Và anh em đánh cái code vào đây là chúng ta có thể đổi được thưởng. Ở đây thì mình sẽ làm luôn đổi thưởng nhá. Mình sẽ lấy luôn cái code này của nó này. Đó, F4 gì đấy. Đó. Các bạn paste cái code vào đây. Các bạn thích là I'm not robot. Rồi, và đồng ý với các điều lệ. Rồi chúng ta continue. Rồi. Ở cái này thì các bạn không cần nhất thiết là các bạn sẽ phải đánh tên kênh của các bạn đâu. Các bạn có thể đánh tên mình cũng được. Đó. Rồi, continue.
Rồi, bây giờ chúng ta sẽ điền cái thông tin và nhận thưởng của các bạn. Đó, first name. Sau khi các bạn điền đầy đủ các cái thông tin này và chúng ta sẽ tiến hành continue. Rồi, confirm. Rồi, như vậy là xong rồi anh em. Đó, chỉ thế thôi. Rồi, và đây thì rất rõ là cái mà khi mà chúng ta điền form này thì nó sẽ mất từ 3 đến 4 ngày để nó duyệt. Và cái thời gian ship thì nó sẽ mất từ khoảng 1 đến 2 tuần. Ở thời điểm Covid này thì chắc là thời gian ship nó sẽ lâu hơn. Và như vậy thì 1-2 tuần nữa chúng ta sẽ có nốt bạc. Và mình sẽ làm video review sau nhé. Ok, xin chào và gặp lại trong các video tiếp theo.